cũng nghe nhằm kỷ niệm 3 tháng 4 và 1 tháng 5 của năm 2012. Thì bài hát kết nối chương trình sau đây là bài Lá Đầu Xanh của giọng giả Viễn Châu. Bài hát này sẽ được trình bày qua đôi song ca nữ Kim Anh và Kim Hồng. Xin mời tất cả quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Đứng quay đang quay
Tăng Tăng Tăng.